Tình yêu của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải CP không chỉ là trang phục đôi lứa mà còn là thành tựu chung. Bộ phim truyền hình Em đẹp hơn ánh sao với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải hiện đang được phát sóng. Bộ phim này là câu chuyện về một doanh nhân và một nhà đầu tư quen nhau, yêu nhau và ở bên nhau. Do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai. Bạn nghĩ sao về CP mới của sự kết hợp này? Điều mà nhiều người không biết là mặc dù Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai trong vở kịch bằng tuổi nhau, nhưng Đàm Tùng Vận thực sự lớn tuổi hơn Hứa Khải. Bên dưới, Đàm Tùng Vận trong trang phục trang trọng, so với Hàn Đình, người cũng mặc trang phục lịch sự. Bạn có thể nhận ra rằng Đàm Tùng Vận lớn tuổi hơn Hứa Khải không? Bạn nghĩ gì về việc ghép đôi CP của họ? Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai đã làm việc ở một công ty được 8 năm kể từ khi cô tốt nghiệp và trở thành trụ cột của công ty. Hãy xem bức ảnh dưới đây về Đàm Tùng Vận, người đóng vai Kỷ Tinh. Và các phụ kiện, kết cấu, độ dày và sự đa dạng đều phù hợp. Nhìn chung, phong cách khiến Đàm Tùng Vận tươi tắn và thông minh, trẻ trung và trang trọng. Mặc dù màu tóc và màu lông mày không phù hợp khiến cô trông kém năng động, nhưng màu sắc tổng thể lại rất tương phản. Nói rằng Đàm Tùng Vận đã hơn 30 rồi. Thấy Đàm Tùng Vận vẫn đóng vai một cô gái ở độ tuổi 30, có người cho rằng cô giả vờ trẻ. Trên thực tế, sự kết hợp màu sắc và phong cách của Đàm Tùng Vận thậm chí còn khiến tuổi thanh xuân của cô dài hơn nhiều người trong làng giải trí. Dù đã ở độ tuổi 30 nhưng so với những người khác, cô ấy vẫn cần phải trẻ trung và tươi trẻ. Hãy nhìn vào bức ảnh dưới đây về Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai. Kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, họa tiết, khối lượng và sự đa dạng. Tất cả đều phù hợp, nhìn tổng thể khiến cô ấy trông tươi tắn và thông minh, vừa trẻ trung vừa nữ tính. Ngay cả khi màu tóc, màu lông mày và màu mắt không phù hợp thì màu sắc tổng thể lại rất tương phản và có vẻ như tan. Do Mia đang trong tình trạng tốt, Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai vẫn có cảm giác về CP. Hãy xem hình ảnh bên dưới của Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai. Kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, kết cấu của cô ấy, khối lượng và sự đa dạng đều phù hợp. Nhìn tổng thể khiến cô ấy trông tươi tắn và thông minh, vừa trẻ trung vừa nữ tính. Hãy xem hình ảnh dưới đây của Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai. Kết cấu, khối lượng và sự đa dạng đều phù hợp. Nhìn tổng thể khiến anh ấy đẹp trai và thanh lịch, cao cấp và cứng rắn. Không thể nhận ra hai người là anh em ruột sao? Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai thấp hơn nhiều so với Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai đứng trước. Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai trông giống như một đứa trẻ. Hình ảnh bên dưới để biết chi tiết, tóc, trang điểm, kỹ thuật, trang phục và phụ kiện của Kỷ Tinh và Hàn Đình rất phù hợp khi đối mặt nhau, chẳng phải rõ ràng họ giống một cặp đôi sao? Đồng thời, màu sắc trên đầu và mặt của họ không đúng khiến họ cảm thấy CP hơn. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, là một cô gái vui vẻ, dám nghĩ dám làm, kiên trì và có trách nhiệm. Hãy xem hình ảnh dưới đây về Đàm Tùng Vận, người đóng vai Kỷ Tinh, kiểu tóc, cách trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, kết cấu, khối lượng và sự đa dạng. Tất cả đều phù hợp. Nhìn tổng thể của Kỷ Tinh có vẻ vừa tươi tắn vừa thông minh, buồn bã và mạnh mẽ. Với Hàn Đình, người quay lại với cô, kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, kết cấu, khối lượng và sự đa dạng đều phù hợp. Nhìn tổng thể khiến Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai vừa cao giáo vừa lịch lãm. Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai thực sự đã gặp Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai từ rất sớm và có tình cảm với cô từ rất sớm, thậm chí còn tỏ tình với cô. Tuy nhiên, Kỷ Tinh, người vừa mới rời trường, đã đổi điện thoại di động. Cho nên cô Hàn Đình hoàn toàn không nhận được tin nhắn tỏ tình từ Hàn Đình, và Hàn Đình luôn cho rằng cô từ chối anh nên không trả lời khi gặp lại Kỷ Tinh. Anh vẫn cảm thấy như vậy, nhưng khi anh ở đó,
chuẩn bị theo đuổi Kỷ Tinh một lần nữa. Anh phát hiện ra Kỷ Tinh đã có bạn trai nên chỉ có thể gạt tình cảm của mình sang một bên. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đã ở lại công ty ban đầu suốt 8 năm. Cô đã làm hầu hết mọi việc nhưng không được thăng chức, tăng lương hay phần thưởng nào khác vì tình yêu của Hàn Đình. Ông chủ công ty nhắm đến cô vì cô đã biết Hàn Đình từ khi còn nhỏ và cô rất thích Hàn Đình, nhưng Hàn Đình luôn rất lạnh lùng với cô. Cô không phải là mẫu người của Hàn Đình. Cả sếp và cấp trên của cô ấy trong công ty đều không hài lòng nên tôi đã nghỉ việc. Và khi Kỷ Tinh đang tìm kiếm công việc tiếp theo, anh ấy vô tình tìm thấy một cơ hội kinh doanh mới nên quyết định khởi nghiệp và hợp tác với em trai mình. Khi mới bắt đầu kinh doanh, do thiếu kinh nghiệm nên anh ấy đã vay 100.000 nhân dân tệ từ người bạn thân nhất của anh ấy và dành nó. Hãy xem bức ảnh dưới đây về Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai. Kiểu tóc, cách trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện đều phù hợp với kết cấu, khối lượng và sự đa dạng của cô ấy, vừa cao cấp vừa ổn định. Mặc dù màu tóc, màu phấn mắt và màu phấn mắt của cô ấy không quá phù hợp và tông màu da của cô ấy trông không đồng đều, nhưng bạn phải thừa nhận rằng Đàm Tùng Vận vẫn trông như một doanh nhân với diện mạo này. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, ban đầu không sẵn lòng chấp nhận đầu tư mạo hiểm, thậm chí còn không sẵn sàng chấp nhận đầu tư từ Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai. Với tư cách là người sáng lập, cô muốn duy trì hoạt động độc lập của công ty và không muốn các nhà đầu tư bên lề người sáng lập trong tương lai. Hãy xem bức ảnh dưới đây của Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai. Kiểu tóc, cách trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, họa tiết, khối lượng và sự đa dạng đều khiến cô ấy xuất hiện đoan trang và thông minh, có vẻ trang trọng và ổn định. Mặc dù màu tóc và bóng không quá phù hợp, có vẻ như khuôn mặt của cô ấy không đồng đều, nhưng màu sắc tổng thể khá tương phản và có vẻ như cô ấy vẫn ở trạng thái tốt. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, là một doanh nhân và một người sáng lập. Anh ấy rất bận rộn và ít liên lạc với bạn trai. Cuối cùng, bạn trai của anh ấy đã chia tay và sớm chia tay với bạn thân của Kỷ Tinh, Wei Kyuji. Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai rất buồn khi làm việc. Tuy nhiên, thời gian trôi qua, ấn tượng tốt đẹp của cô về bạn trai cũ không còn nữa nên cô càng làm việc chăm chỉ hơn. Đàm Tùng Vận, người đóng vai Kỷ Tinh, có mái tóc, cách trang điểm, trang phục, phụ kiện, họa tiết, khối lượng và sự đa dạng phù hợp. Nhìn tổng thể cô ấy trông vừa cao cấp vừa nhanh nhẹn, vững vàng và chuyên nghiệp. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đã chia tay và cho Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai, một cơ hội mới. Tất nhiên, hiểu lầm giữa hai người cũng được giải quyết. Đó không phải là lời từ chối mà là anh ấy hoàn toàn không nhận được nó. Trên thực tế, Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai chưa bao giờ biết rằng Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai đã theo dõi cô từ lâu. Tinh ngưỡng mộ phong cách làm việc của Kỷ Tinh và thích tính cách của cô ấy. Tất nhiên, Kỷ Tinh tuy không quá xinh đẹp nhưng vẫn khá nổi bật giữa đám đông nên trở thành ánh trăng trắng không thể xóa nhòa trong lòng Hàn Đình. Bởi vì Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đã bị đứt dây chuyền vốn khi bắt đầu kinh doanh. Anh ấy đang trên bờ vực của cái chết và rất cần nguồn vốn của các nhà đầu tư. Tuy nhiên, nhà đầu tư đến lại là một nhà đầu tư có tiếng xấu trong lĩnh vực này. Ngành công nghiệp của anh ấy không chỉ muốn có nhiều cổ phiếu hơn mà còn muốn có nhiều cổ phiếu hơn. Những người sáng lập mọi công ty mà cô ấy đầu tư trước đây đều bị cô ấy phớt lờ và cũng không muốn đầu tư như vậy. Có nguy cơ tử vong bất cứ lúc nào, cô vẫn từ chối nhà đầu tư Hứa Khải do Hàn Đình thủ vai đã can thiệp vào lúc này và sẵn sàng để Kỷ Tinh duy trì sự độc lập của công ty. Vì vậy Kỷ Tinh đã chọn hợp tác với Hàn Đình. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, thực sự đã thể hiện rất tốt trong khuôn viên trường. Cô ấy không chỉ có vẻ ngoài ngọt ngào và dễ chịu mà còn rất có phương pháp, có động lực cao và khá có năng lực. Vì vậy ngay cả trước khi rời trường, cô ấy đã giành được vai diễn. Hàn do Hứa Khải thủ vai tất nhiên, với sự chú ý của Kỷ Tinh,
người đã rời trường, vẫn làm việc chăm chỉ và xuất sắc hơn bao giờ hết. Vì vậy, sau khi đọc xong, bạn có phát hiện ra rằng muốn một vị tổng thống độc đoán phải lòng mình, muốn một người đàn ông ưu tú sủng ái mình thì trước tiên bạn phải tỏa sáng. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai, phát hiện ra rằng họ có rất nhiều điểm tương đồng với nhau khi cùng nhau khởi nghiệp kinh doanh. Cả hai đều là những người rất dám nghĩ dám làm và có động lực, họ cũng rất coi trọng các mối quan hệ, rất tinh tế và rất lâu dài, đồng thời họ có những nguyên tắc mà họ luôn khắc ghi trong lòng. Vì vậy, hai người này tưởng chừng như có hoàn cảnh sống rất khác nhau, nhưng thực tế, ba quan điểm của họ rất nhất quán. Để họ ở bên nhau, ngoài việc nói chuyện về công việc, bạn cũng có thể cải thiện mối quan hệ của mình trong suốt chặng đường. Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đã chia tay bạn trai cũ. Điều này là không thể tránh khỏi vì điều mà bạn trai cũ của cô cần là một người phụ nữ nhỏ bé, biết quan tâm đến gia đình. Một người phụ nữ có vẻ ngoài nữ tính là một người phụ nữ điển hình có định hướng nghề nghiệp. Đối với một người phụ nữ như Kỷ Tinh, chỉ có người đàn ông như Hàn Đình mới có thể thực sự đánh giá cao sự xuất sắc của cô ấy và thực sự ủng hộ mọi ý tưởng của cô ấy. Trong vai Kỷ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, ngày càng tiếp xúc nhiều hơn với Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, do mối quan hệ công việc nên hai người ngày càng giao tiếp nhiều hơn. Cũng phát hiện ra rằng trên thực tế, anh và Hàn Đình do Hứa Khải Hàn Đình thủ vai là người dẫn đường cho Kỷ Tinh khi cô thất vọng hoặc bối rối, để cô không chỉ mở rộng tầm nhìn của mình, mà còn mở rộng suy nghĩ của cô ấy, do Hứa Khải thủ vai, với tư cách là một nhà đầu tư. Mọi người tham gia quản lý các công ty khởi nghiệp và dạy Kỷ Tinh như học sinh tiểu học. Vì vậy, dần dần, tình cảm của Kỷ Tinh dành cho Hàn Đình đã thay đổi về cơ bản. Tình cảm của Hàn Đình dành cho Kỷ Tinh vẫn luôn ở đó. Khi họ ngày càng tiếp xúc với nhau, anh ấy càng xác định rằng Kỷ Tinh là mẫu người được yêu thích. Hãy xem bức ảnh dưới đây của Kỷ Tinh, người sáng lập một công ty khởi nghiệp, và Hàn Đình, một nhà đầu tư. Khi cả hai bước đi cùng nhau, kiểu tóc, cách trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện đều phù hợp với họ. Kết cấu, khối lượng và sự đa dạng, nhìn tổng thể khiến Kỷ Tinh vừa thanh lịch và có năng lực. Hàn Đình trông vừa đẹp trai vừa thanh lịch, chẳng phải hai người họ trông khá quyến rũ sao? Nhiều người cho rằng vì Đàm Tùng Vận nhỏ nên tổng thể trang phục của cô ấy cũng phải nhỏ. Trên thực tế, sự kết hợp giữa màu sắc và kiểu dáng của cô ấy thực sự mang lại cho cô ấy vẻ ngoài hoành tráng hơn, nhưng nó có thể khiến cô ấy trông hoành tráng và sang trọng hơn. Được hiển thị, hãy nhìn vào bức ảnh bên dưới. Khi Kỷ Tinh, người ăn mặc rất gọn gàng, ôm Hàn Đình, có vẻ như Kỷ Tinh thấp hơn Hàn Đình rất nhiều ngay cả khi Kỷ Tinh đi giày cao gót 9cm. Hãy nhìn lại bức ảnh bên dưới. Kỷ Tinh và Hàn Đình ăn mặc sang trọng đang đi cùng nhau. Cho dù đó là Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai hay Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, kết cấu, khối lượng và sự đa dạng đều phù hợp. Nhìn tổng thể thì Hàn Đình có vẻ vừa đẹp trai vừa thanh lịch, còn Kỷ Tinh thì có vẻ vừa thanh lịch vừa thông minh. Họ trông giống một cặp đôi hơn và hợp nhau hơn hình trên, phải không? Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai cảm thấy khá xứng đôi như vậy. Thực sự là một cặp đôi có thể tiếp tục, và mối quan hệ kiểu này là một mối quan hệ lâu dài. Của Đàm Tùng Vận và Hàn Đình, do Hứa Khải Hàn Đình, do Cai thủ vai, luôn trông giống một cặp đôi trong tổng thể trang phục của cô ấy. Tuy nhiên, trang phục của cặp đôi này là trang phục của cặp đôi cấp cao hơn. Họ không hoàn toàn giống nhau, nhưng họ có sự tương đồng cao về màu sắc và kiểu dáng nên không chỉ trông hài hòa mà còn khiến cả hai trông giống một cặp hơn. Tuy Em Đẹp Hơn Ánh Sao chỉ là một bộ phim thần tượng, nhưng trong bộ phim này, ngoài việc xem trang phục của cặp đôi Kỷ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, thực ra tại sao hai người này lại bị thu hút bởi nhau và đạt được nhau?
Việc ở bên nhau liên quan rất nhiều đến ba quan điểm của hai người này. Tình yêu tốt đẹp luôn có đặc điểm là ba quan điểm nhất quán, đồng đều và có thể đạt được thành công chung.